thuyết âm mưu luôn có một sức hút khó cưỡng khi nhúm màu sắc bí ẩn lên các sự kiện quan trọng trên thế giới. Ví dụ như việc Apollo 11 là một trò bịp, công nương Diana bị sát hại chứ không phải gặp tai nạn, hay sự kiện 11 tháng 9 là một chiến dịch đánh lừa công luận do chính phủ Hoa Kỳ tiến hành. Đây đều là những ý tưởng thu hút được nhiều sự quan tâm của mọi người. Tuy nhiên, không phải mọi thuyết âm mưu đều là giả thuyết. Đôi khi, chúng hoàn toàn có thực. Một giả thuyết như vậy là về một địa điểm bí mật có tên là Bohemian Grove. Theo nhiều người theo thuyết âm mưu, hàng năm, những quý ông ưu tú nhất thế giới, bao gồm hầu hết mọi cựu tổng thống Mỹ và các CEO quyền lực trong xã hội, đều tập trung tại địa điểm này để thực hiện một nghi lễ rùng rợn trước một bức tượng hình cứu khổng lồ. Thú vị thay, tất cả những điều trên đều là sự thật. Địa điểm có thực Bohemian Grove này là một khu cắm trại diện tích 1.100 hecta, tọa lạc tại hạt Sonoma, thị trấn Monterio, California, Mỹ, và là nơi các thành viên của câu lạc bộ Bohemian gặp nhau mỗi năm một lần. Khu vực này thuộc sở hữu của Bohemian Club, một câu lạc bộ được thành lập tại San Francisco vào mùa hè tháng 4 năm 1872 bởi một nhóm các quý ông da trắng giàu có và nổi tiếng thuộc nhiều lĩnh vực, bao gồm nghệ sĩ, nhà văn, luật sư, chính trị gia và những doanh nhân giàu có. Các thành viên đáng chú ý qua các năm của câu lạc bộ bao gồm Clint Eastwood, Henry Kissinger, Walter Cronkite, Richard Nixon, Ronald Reagan, George Schwab, Ambrose Bierce, Bret Hart, Mark Twain và Jack London. Nghi thức kỳ lạ được mô tả ở trên có tên là Cremation of Care, một buổi lễ giúp các thành viên gác bỏ mọi âu lo trong cuộc sống và tập trung vào chương trình nghỉ dưỡng của câu lạc bộ. Buổi biểu diễn đó diễn ra trước một bức tượng hình cứu lớn được xây dựng vào năm 1929 và cũng là linh vật của câu lạc bộ, được đặt tại trung tâm Bohemian Grove. Ngày nay, câu lạc bộ có khoảng 2.600 thành viên chính thức và một danh sách chờ khá dài. Phương châm của câu lạc bộ là Weaving Spiders Come Not Here, ngụ ý vì các thành viên tham gia sẽ không bàn chuyện kinh doanh khi đang sinh hoạt tại đây. Tuy nhiên, quy định này không phải lúc nào cũng được tuân thủ. Theo báo cáo năm 2011 của The Washington Post, Bohemian Grove chính là nơi diễn ra cuộc họp lập kế hoạch cho dự án Manhattan vào tháng 9 năm 1942, sau đó dẫn đến sự ra đời của bom nguyên tử. Những người tham dự cuộc họp này bao gồm nhiều thành viên của câu lạc bộ như Ernest Lawrence, J. Robert Oppenheimer, cũng như nhiều quan chức quân sự khác. Vào một ngày mùa đông của tháng 12 năm 2014, một nhà khoa học người Mỹ làm việc tại trạm McMurdo ở Nam Cực đã quyết định đăng nhập vào Tinder để giải trí. Khi mở rộng bán kính vị trí của ứng dụng để xem liệu có người phụ nữ nào tại khu vực hẻo lánh này không, anh đã tìm thấy một người. Một nhà nghiên cứu khác đang làm việc tại một trại thực địa cách nơi anh 45 phút đi bằng đường trực thăng. Sau đó, anh ấy quẹt phải, thể hiện sự quan tâm của mình, và vài phút sau nhận được thông báo "It's a match". Mặc dù Tinder không lưu giữ số liệu thống kê về người dùng ở Nam Cực, nhưng công ty đồng ý đây có lẽ là lượt kết đôi đầu tiên và duy nhất trong năm 2014 trên lục địa này. Một tin vui khác là cặp đôi đã gặp nhau vài tuần sau đó, chỉ một ngày trước khi cô gái rời Nam Cực. Mặc dù cuộc gặp mặt diễn ra khá chóng vánh, song nhà khoa học McMurdo và đối tượng Tinder của anh ấy hy vọng họ sẽ sớm gặp lại nhau. Bạn có biết người Ấn Độ gọi đất nước của họ là Bharat không? Trên thực tế, không chỉ Ấn Độ mà hầu hết mọi quốc gia đều có nhiều tên gọi khác nhau. Điều này là do một hiện tượng ngôn ngữ gọi là exonym và endonym. Hãy phân tích ý nghĩa các từ trên. Endonym bao gồm endon hay bên trong và onoma hay tên gọi, nghĩa là tên gọi bản địa của một địa điểm. Exonym bao gồm exo, không phải exo này, mà là exo bên ngoài, và onoma hay tên gọi, nghĩa là tên gọi của cùng địa điểm trên nhưng do người ngoài sử dụng. Mỗi quốc gia có ít nhất một endonym nhưng có thể có nhiều exonym khác nhau. Ví dụ, Dutchland là endonym, nhưng đất nước này được các quốc gia khác nhau gọi tên khác nhau, dẫn đến nhiều exonym như Germany trong tiếng Anh, Aleman trong tiếng Pháp hay Đức trong tiếng Việt. Bạn có thể tìm thấy hiện tượng thú vị này ở nhiều quốc gia khác nhau trên thế giới. Tại châu Âu, chúng ta có endonym của Phần Lan là Suomi, của Thụy Sĩ là Helvetia, của Ireland là Air, của Hy Lạp là Hellas, của Albania là Siberia và của Hungary là Makia Rozak. Tại châu Phi, chúng ta có endonym của Algeria là Al Jazeera và của Maroc
là Margrit. Ghé qua châu Á, người Bhutan gọi quốc gia của mình là Drukyun, nghĩa là vùng đất rồng sấm. Bên cạnh đó, Triều Tiên có endonym là Choson, trong khi Hàn Quốc tự gọi mình là Hanquốc. Endonym của Trung Quốc là Zongguo, của Ấn Độ là Bharat, và của Nhật Bản là Nihon, có nghĩa là đất nước mặt trời mọc. Tại châu Đại Dương, New Zealand được gọi là Aotearoa, có nghĩa là vùng đất của đám mây trắng dài trong ngôn ngữ bản địa của người Maori. Cũng có trường hợp một quốc gia yêu cầu các quốc gia khác ngừng sử dụng exonym khi đề cập đến họ. Ví dụ, Côte d'Ivoire tại châu Phi đã yêu cầu các nước sử dụng tên tiếng Pháp của mình thay vì luôn dịch sang các ngôn ngữ khác, tạo ra những cái tên như Ivory Coast hay bờ biển Ngà trong tiếng Anh hay Costa do Marfim trong tiếng Bồ Đào Nha. Cabo Verde cũng làm tương tự, yêu cầu sử dụng endonym tiếng Bồ Đào Nha thay vì các exonym của nó, chẳng hạn như Cape Verde trong tiếng Anh. Cũng có những quốc gia đã chọn thay đổi endonym từ thời thuộc địa châu Âu, từ đó dẫn đến việc thay đổi tên quốc gia của họ. Ví dụ, vào năm 1972, chính phủ Ceylon lúc bấy giờ đã đổi tên thành Sri Lanka, hay Swaziland đã đổi tên thành Eswatini vào năm 2018, nghĩa là vùng đất của người Swazi. Tôi yêu đất nước Thụy Sĩ và có rất nhiều lý do giải thích cho điều đó, từ sự ngưỡng mộ dành cho Roger Federer cho đến niềm đam mê sô-cô-la. Và khi viết kịch bản cho video này, tôi tình cờ khám phá ra một lý do khác, đó là tình yêu của người Thụy Sĩ dành cho động vật. Bên cạnh một số luật bảo vệ động vật gần đây, như người nuôi chó phải tham gia một khóa học về cách chăm sóc chó, tôi rất ngạc nhiên khi biết rằng việc sở hữu chỉ một chú chuột lang ở Thụy Sĩ là bất hợp pháp. Chuột lang là động vật có tính bầy đàn, vì vậy chúng rất dễ cảm thấy buồn chán và cô đơn nếu chỉ có một mình. Đó là lý do tại sao việc nuôi chỉ một chú chuột lang bị xem là hành động ngược đãi động vật tại quốc gia này. Đạo luật này mở ra cơ hội cho nhiều dịch vụ mới xuất hiện, như cung cấp bạn mới cho những chú chuột lang cô đơn. Chuột lang rất gắn bó với bạn đời của mình, vì vậy nếu có điều gì đó xảy ra với bạn đời của chúng, người chủ sẽ gặp khó khăn trong việc tìm kiếm một người bạn đồng hành khác cho thú cưng khó tính của mình. Và nếu điều đó vẫn chưa đủ ấm lòng, thì Thụy Điển cũng đã ban hành điều luật tương tự. Tôi hy vọng điều này sẽ được triển khai ở nhiều quốc gia hơn nữa. tôi chọn đăng tải video này vào hôm nay, 17 tháng 12, để tôn vinh một sự kiện đặc biệt đã diễn ra đúng 120 năm trước. Vào ngày 17 tháng 12 năm 1903, Wilbur và Orville Wright, hay chúng ta thường gọi là anh em nhà Wright, đã bay thành công chiếc máy bay chạy bằng động cơ đầu tiên của họ tại Kitty Hawk, Bắc Carolina. Sau khi dày công nghiên cứu công trình của nhiều kỹ sư khác, đặc biệt là các phác thảo của kỹ sư người Đức Otto Lilienthal, người từng thực hiện hàng nghìn chuyến bay bằng các mô hình cánh lượn, anh em nhà Wright đã nảy ra ý nghĩ rằng nếu đầu cánh được uốn cong, sự cân bằng và việc điều khiển máy bay trên không trung sẽ trở nên tối ưu. Và cuối năm 1899, họ đã bắt tay vào chế tạo chiếc diều nhỏ để kiểm chứng lý thuyết của mình. Anh em nhà Wright đã chọn Kitty Hawk làm nơi bay thử nghiệm cho chiếc diều của mình, bởi nơi đây có sức gió ổn định thổi từ Đại Tây Dương và có nhiều đụn cát to giúp giảm thiểu tổn hại khi diều rơi. Họ cũng thay đổi thiết kế bằng việc chọn mẫu cánh hẹp và dài cho chiếc diều, đồng thời lắp thêm cặp đuôi đứng để giúp cân bằng hướng bay. Thiết kế mới này đòi hỏi phi công phải nằm sấp và dùng tay giật dây để điều khiển cánh cũng như hướng bay. Sau đó, anh em nhà Wright bắt tay vào chế tạo mô hình có động cơ. Với sự giúp sức của thợ máy George Taylor, họ đã thành công cho ra đời thiết kế đầu tiên mang tên Flyer One. Và 10 giờ 35 sáng ngày 17 tháng 12 năm 1903, trước sự chứng kiến của 5 nhân chứng, chiếc máy bay đã bay lên không trung, giữ nguyên độ cao trong 12 giây và bay xa 36,5 mét. Sự kiện này đánh dấu chuyến bay thành công đầu tiên trong lịch sử của loại máy bay nặng hơn không khí và cũng là sự ra đời của kỷ nguyên hàng không hiện đại. 3 cuộc thử nghiệm nữa đã được thực hiện vào ngày hôm đó, với việc Wilbur và Orville luân phiên cầm lái. Wilbur đã bay chuyến bay cuối cùng, bay được độ cao 260 mét trong 59 giây. Chiếc máy bay lịch sử năm 1903 của anh em nhà Wright được trưng bày vĩnh viễn tại Bảo tàng Hàng không và Vũ trụ Quốc gia ở Washington DC. Nếu thấy hay, hãy ấn like video và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung mới nhất ra trong tương lai. Cảm ơn sự ủng hộ của mọi người.